Ngày xưa, ở một ngôi làng nhỏ nằm bên dòng sông Tiber cổ đại, có một ngọn núi thiêng tên là Saponis. Ngọn núi này nổi tiếng vì mỗi năm, người dân từ khắp nơi sẽ tập trung lại để dâng lễ vật cho các vị thần. Trên đỉnh Saponis, ngôi đền lớn của nữ thần Hestia, nữ thần của lửa và gia đình, tọa lạc. Người dân thường mang đến những con vật để hiến tế và đốt lửa để tôn vinh thần linh. Một ngày nọ, sau lễ hiến tế hàng năm, một cơn mưa lớn đổ xuống núi. Dòng nước cuốn trôi đống tro và mỡ động vật còn sót lại từ những lễ hiến tế, đổ xuống dòng suối phía dưới. Lúc đó, một nhóm phụ nữ đang giặt quần áo bên bờ suối. Họ nhanh chóng nhận ra rằng quần áo của mình bỗng sạch hơn hẳn sau khi ngâm trong dòng nước lạ này. Quần áo không chỉ trắng sáng mà còn mềm mịn và có mùi hương dịu nhẹ. Người phụ nữ lớn tuổi nhất trong nhóm, tên là Livia, nhận ra điều bất thường và quyết định thử nghiệm. Bà lấy một ít tro, mỡ và nước rồi trộn lại, trà lên vải và thấy hiệu quả làm sạch tuyệt vời. Livia, với trí tuệ của mình, nhận ra rằng sự kết hợp giữa mỡ và tro từ ngọn lửa hiến tế đã tạo ra một chất mới có khả năng làm sạch. Tin tức về cái phát hiện này nhanh chóng lan rộng khắp ngôi làng, và mọi người bắt đầu chế tạo xà phòng từ tro và mỡ để giặt giũ, vệ sinh. Họ gọi chất này là Sapo, dựa theo tên của ngọn núi Saponis thiêng liêng. Từ đó, xà phòng trở thành một phần không thể thiếu trong đời sống của người La Mã cổ đại, và kỹ thuật làm xà phòng dần dần được truyền bá khắp thế giới. Mỗi khi giặt giũ, người dân lại nhớ về nữ thần Hestia và ngọn núi Saponis, nơi mà món quà từ các vị thần đã mang lại sự sạch sẽ và sức khỏe cho con người. Hóa học ABC rất vui vì được cùng các bạn tìm hiểu một số vấn đề liên quan đến xà phòng và chất giặt rửa tổng hợp. Các bạn nhớ nhấn nút đăng ký và chia sẻ video để ủng hộ kênh nhé. Cảm ơn các bạn. Nội dung có trong video. 1. Sơ lược về chất hoạt động bề mặt. Phần 1 giới thiệu sơ lược về cấu tạo và cách thức hoạt động của chất hoạt động bề mặt trong nước. 2. Một số thí nghiệm với xà phòng và chất giặt rửa tổng hợp. Thí nghiệm 1. Khả năng thấm ướt. Các bạn sẽ được quan sát về khả năng thấm ướt của xà phòng và chất giặt rửa tổng hợp trên lá sen và sợi vải. Thí nghiệm 2. Khả năng tẩy rửa. Tôi sẽ tiến hành thí nghiệm so sánh khả năng tẩy rửa dầu mỡ giữa xà phòng và chất giặt rửa tổng hợp. Kiểm tra khả năng tẩy rửa trên sợi vải. Thí nghiệm 3. Khả năng kết tủa với cation kim loại. Sau thí nghiệm này, các bạn sẽ hiểu được tại sao không nên dùng xà phòng để giặt quần áo. 1. Sơ lược về chất hoạt động bề mặt. Khái niệm. Chất hoạt động bề mặt là những chất có khả năng làm giảm sức căng bề mặt của dung dịch chứa nó. Bề mặt đang nói ở đây là bề mặt tiếp xúc giữa hai pha, chẳng hạn giữa chất lỏng và chất khí, chất lỏng và chất rắn, hoặc giữa hai chất lỏng không trộn lẫn vào nhau. Video này chỉ đề cập đến dung môi hòa tan chất hoạt động bề mặt là nước. Đặc điểm cấu tạo. Chất hoạt động bề mặt gồm hai phần chính. Đầu ưu nước, hydrophilic, chứa ion hoặc nhóm phân cực mạnh. Nó giúp các chất tan được trong nước. Đuôi kỵ nước, hydrophobic, thường là gốc hydrocarbon dài, chứa từ 8 đến 20 carbon. Phần này không phân cực nên có tính kỵ nước và ưa dầu. Nhờ cấu tạo này, chất hoạt động bề mặt có khả năng tương tác với cả nước và dầu. Điều gì xảy ra sau khi hòa tan chất hoạt động bề mặt vào nước? Sau khi phân tán vào nước, một phần chuyển động tự do trong nước, một phần di chuyển ra phía bề mặt tiếp xúc. Đuôi kỵ nước của nó hướng ra ngoài mặt nước, đầu ưa nước hướng vào bên trong nước. Đuôi kỵ nước chắn ngang các phân tử nước trên bề mặt, làm giảm lực liên kết giữa các phân tử nước theo phương song song với mặt nước. Đây chính là nguyên nhân làm giảm sức căng bề mặt của nước. Khi nồng độ chất hoạt động bề mặt đủ lớn, phần đuôi của chúng sẽ liên kết với nhau tạo ra các hạt micelle. Các hạt micelle phát triển dần thành nhiều dạng khác nhau, dạng hình cầu, dạng hình trụ hoặc dạng lớp kép. Một số tác dụng của chất hoạt động bề mặt. Làm giảm sức căng bề mặt, giúp giảm lực kéo giữa các phân tử trên bề mặt chất lỏng, giúp chất lỏng dễ lan rộng và thẩm thấu hơn. Tạo nhũ tương, giúp trộn lẫn các chất không hòa tan trong nhau như dầu và nước bằng cách tạo nhũ tương, ổn định hai pha không đồng nhất. Tẩy rửa, giúp làm sạch bằng cách bám vào dầu mỡ và bụi bẩn, sau đó nhờ nước rửa trôi các tạp chất này ra khỏi bề mặt. Tạo bọt, giúp tạo bọt trong các dung dịch, ứng dụng nhiều trong các sản phẩm tẩy rửa như xà phòng và dầu gội. Phân tán, giúp phân tán các hạt rắn không hòa tan trong chất lỏng,
giúp tạo hỗn hợp đồng nhất. 2. Một số thí nghiệm với xà phòng và chất giặt rửa tổng hợp. Thí nghiệm 1. Khả năng thấm ướt. Thử trên lá sen. Dung dịch xà phòng. Dung dịch chất giặt rửa tổng hợp. Nước. Lá sen. Tạo 3 giọt nước trên lá sen. Nước không bị dính ướt trên lá sen. Hiện tượng này còn gọi là hiệu ứng lá sen. Trong khoa học vật liệu, hiệu ứng lá sen chỉ sự không thấm nước trên bề mặt một số lá cây, điển hình là lá sen. Nước bị đẩy lùi khỏi lá nhờ các sợi lông siêu nhỏ và mịn, cỡ micrometer trên bề mặt lá. Dung dịch xà phòng. Bề mặt lá sen bị thấm ướt một chút. Dung dịch giặt rửa tổng hợp. Lá sen bị thấm ướt hoàn toàn. Về khả năng thấm ướt, chất giặt rửa tổng hợp đã thắng. Thử trên sợi vải. Sợi vải. Với nước, sợi vải thấm ướt rất chậm. Với dung dịch giặt rửa tổng hợp, sợi vải thấm ướt rất nhanh. Với dung dịch xà phòng, sợi vải thấm ướt khá nhanh. So sánh lại khả năng thấm ướt của dung dịch giặt rửa tổng hợp và nước. Điểm 10 cho chất giặt rửa tổng hợp. Thí nghiệm 2. Khả năng tẩy rửa. So sánh giữa xà phòng và chất giặt rửa tổng hợp. Dầu thải từ động cơ xe máy. Bôi một ít dầu vào đáy 2 cốc thủy tinh. Cho một ít nước vào 2 cốc. Cho dung dịch xà phòng vào cốc bên trái. Lớp dầu trên bề mặt bị co cụm lại.
Lớp dầu ở đáy chưa thấy dấu hiệu gì. Cho dung dịch giặt rửa tổng hợp vào cốc bên phải. Lớp dầu đang bị kéo ra khỏi bề mặt. Ta thấy chất giặt rửa tổng hợp hiệu quả hơn xà phòng. Thêm dung dịch xà phòng vào cốc bên trái. Xà phòng vẫn chưa kéo được dầu ra. Qua bài kiểm tra này có thể thấy chất giặt rửa tổng hợp có khả năng tẩy rửa mạnh hơn xà phòng. Thử khả năng tẩy rửa của chất giặt rửa tổng hợp trên sợi vải. Tôi sẽ cho ít dầu lên vải để kiểm tra. Các sợi này không có dầu. Các sợi này có khá nhiều dầu bám vào. Nhỏ dung dịch giặt rửa tổng hợp lên vải. Các hạt dầu nhỏ đang bị tách ra. Lớp dầu bên ngoài dễ tách ra khỏi vải. Lớp dầu bên trong sợi vải khó tách ra. Tại sao xà phòng và chất giặt rửa tổng hợp lại có thể tẩy rửa được dầu mỡ? Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu ngay sau đây. Cơ chế tẩy rửa dầu mỡ của xà phòng và chất giặt rửa tổng hợp. Chất hoạt động bề mặt thường gặp trong xà phòng và chất giặt rửa tổng hợp. Sodium stearate, C17H35, COONA là chất hoạt động bề mặt phổ biến nhất trong các loại xà phòng. Sodium lauryl sulfate, C12H25OSO3Na là chất hoạt động bề mặt phổ biến trong các sản phẩm vệ sinh và làm sạch. Đặc điểm chung của sodium stearate và sodium lauryl sulfate, cả hai chất đều có phần đầu dạng ion, ưa nước, kỵ dầu. Phần đuôi là gốc hydrocarbon dài không phân cực, kỵ nước, ưa dầu. Ta có thể đơn giản hóa cấu tạo của hai chất như hình sau.
Quá trình phân ly thành các ion trong nước. Nước là dung môi phân cực, có thể biểu diễn nó dưới dạng hình oval, một đầu mang điện tích dương, một đầu mang điện tích âm. Vì là dung môi phân cực, nên nước hòa tan tốt các hợp chất ion hoặc các hợp chất có tính phân cực mạnh. Nó không hòa tan được các hợp chất không phân cực hoặc có tính phân cực kém như dầu mỡ. Sau khi chất hoạt động bề mặt tan vào nước, phần mang điện tích dương sẽ bị đầu âm của nước hút, còn phần mang điện tích âm sẽ bị đầu dương của nước hút. Khi lượng nước bám vào đủ lớn, cộng với sự di chuyển liên tục, nó sẽ làm đứt liên kết ion trong phân tử chất hoạt động bề mặt và tạo ra các ion hydride hóa phân tán vào nước. Cơ chế tẩy rửa dầu, mỡ của xà phòng và chất giặt rửa tổng hợp. Sau khi được hòa tan vào nước, chất hoạt động bề mặt trong xà phòng và chất giặt rửa tổng hợp sẽ làm giảm sức căng bề mặt của nước, bao gồm bề mặt tiếp xúc với không khí, bề mặt tiếp xúc với dầu và bề mặt tiếp xúc với vật liệu rắn. Sức căng bề mặt giảm làm cho dung dịch trở nên dễ thấm ướt hơn. Dung dịch có thể đi vào các lỗ nhỏ và khe hẹp của vật liệu. Tại bề mặt tiếp xúc với dầu hoặc mỡ, đuôi kỵ nước, ưa dầu của chất hoạt động bề mặt sẽ xâm nhập vào bên trong lớp dầu. Đầu ưa nước hướng ra phía ngoài. Đầu ưa nước bị nước hút và kéo vào bên trong lớp nước. Qua quá trình vận động liên tục của nước, cộng với tác động vật lý, vò, khuấy, các hạt dầu hoặc mỡ sẽ bị chia nhỏ và phân tán vào nước dưới dạng các hạt có đầu ưa nước hướng ra ngoài. Nhờ các đầu ưa nước bọc bên ngoài, các hạt dầu khó có thể tái kết hợp lại với nhau. Kết quả là dầu, mỡ sẽ bị loại khỏi bề mặt của vật liệu và bị rửa trôi theo nước. Thí nghiệm 3. Khả năng tạo kết tủa với cation kim loại. Xà phòng. Chất giặt rửa tổng hợp. Nước cất không chứa cation kim loại. Nước sinh hoạt chứa nhiều Ca2+ và Mg2+. Tôi sẽ thử với xà phòng trước. Cốc chứa nước cất hơi vẩn đục. Cốc nước sinh hoạt cho nhiều kết tủa trắng. Bây giờ là chất giặt rửa tổng hợp. Cho một ít vào cốc nước cất. Một ít vào cốc nước sinh hoạt. Cốc nước cất không có kết tủa.
cốc nước sinh hoạt không có kết tủa. Thả xà phòng vào cốc nước sinh hoạt. Xuất hiện kết tủa trắng giống thí nghiệm trước. Giải thích. Với xà phòng, cốc chứa nước cất có hiện tượng hơi vẩn đục, có thể là do một phần muối RCONA không tan, phân tán vào nước, hoặc cũng có thể do phụ gia trong xà phòng gây ra. Cốc chứa nước sinh hoạt xuất hiện kết tủa màu trắng là do gốc RCO- trong xà phòng kết hợp với các ion Ca2+ và Mg2+ trong nước sinh hoạt, tạo muối ít tan RCOO 2 lần Ca và RCO 2 lần Mg. Tùy loại xà phòng mà gốc RCO- có thể là palmitate, stearate, vân vân. Phương trình hóa học xảy ra như sau. Với chất giặt rửa tổng hợp, cả nước cất và nước sinh hoạt đều không tạo kết tủa. Qua thí nghiệm 3, chúng ta thấy không nên dùng xà phòng để giặt quần áo vì các kết tủa có thể bám lên sợi vải, làm cho vải cứng hơn và giảm độ bền. Hy vọng video có ích cho các bạn.